Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đi mở 600 chìa khóa vàng trong tựa game Rise of Kingdom để xem chúng ta có thể thu được bao nhiêu tượng cam. Và nếu các bạn cũng là người yêu thích tựa game Rise of Kingdom thì đừng quên cho mình một nút like và đăng ký cũng như là bật chuông thông báo. Ở đây mình sẽ đăng tải tất cả những video thú vị nhất hàng ngày về tựa game này. Thì ở trong tựa game Rise of Kingdom thì trong quán rượu chúng ta sẽ có 3 loại rương là rương bạc, rương vàng và rương trang bị. Để tương ứng với đó thì rương trang bị là rương mới nhất trong game, và sắp tới trong bản cập nhật sắp tới thì cái rương này sẽ được nâng cấp và cái phần quà trong rương sẽ thay đổi khá là nhiều, khi mà chúng ta sẽ có thêm nhiều mảnh trang bị mới cũng như là nhiều nguyên liệu hơn. Nên là mình khuyên nếu các bạn đang có rương trang bị thì các bạn nên để lại, không nên mở vào lúc này mà nên chờ game cập nhật. Chúng ta có thể ấn vào cái hình dấu than ở trên góc phải này để theo dõi những vật phẩm mà chúng ta có thể thu được thông qua hệ thống mở rương. Thì hôm nay chúng ta sẽ mở rương vàng, và trong game Rise of Kingdom thì hiện tại có 11 tướng cam chúng ta có thể thu thập được thông qua rương vàng bằng cách mở chìa vàng. Và nếu các bạn chưa biết thì cứ mỗi một vị tướng cam khi các bạn triệu hồi lần đầu sẽ xuất hiện một cái gói là gói viết nên lịch sử. Và khi các bạn mua gói này, các bạn sẽ được gem ở một số cái đồ dùng khác, điểm VIP chẳng hạn. Và đặc biệt nhất là các bạn sẽ được 10 chọc cam. Và cái gói này sẽ có giá là 109.000 đối với các bạn mua ở trên Momo, và sẽ có giá cao hơn nếu các bạn nạp qua Visa, nó sẽ rơi vào tầm khoảng 117.000. Như vậy thì tương ứng với 11 vị tướng ở trong rương vàng thì chúng ta sẽ có 11 gói viết nên lịch sử mà các người chơi mới ở server mới các bạn sẽ được sở hữu. Nếu các bạn đang băn khoăn là liệu có nên nạp tiền vào game không thì các bạn cần phải đưa ra quyết định rất là sớm, bởi cái gói này là một trong những gói ngon nhất game. Và nếu các bạn không nạp gói viết nên lịch sử thì mình khuyên là các bạn cũng không nên nạp thêm tiền vào game để làm gì, các bạn cứ chơi một cách miễn phí vui vẻ. Còn nếu đã xác định xuống tiền thì hãy chuẩn bị trước cho mình 11 gói thì nó sẽ rơi vào tầm khoảng 1,2 triệu ở những kingdom mới để các bạn có thể mua được hết những gói này. Đây là một cái lợi rất là lớn và cũng là cách để các bạn mua được chọc vàng rẻ nhất trong game. Trong số 11 vị tướng cam này thì chúng ta có 3 vị tướng farm, đó là Cleopatra, Sơn Đế Ốc và Isida. Thì đối với 3 vị tướng cam này thì không sớm thì muộn các bạn cũng đều sẽ mắc 3 vị tướng này, các bạn đừng có lo, bởi vì trong game sẽ có rất là nhiều event cung cấp cho chúng ta một lượng chọc cam rất là lớn của 3 vị tướng này. Nên là thường thì các bạn chỉ cần tham gia đầy đủ event thôi là các bạn sẽ mắc được 3 vị tướng farm này. Ở dưới đây thì chúng ta có thể thấy là ở trong rương vàng chúng ta còn có rất nhiều tướng tím cũng như là tượng tướng tím. Về sau các bạn sẽ mắc tướng tím hết, các bạn không phải lo. Đa số các bạn trước cây với cây 1 thì thường các bạn sẽ chỉ mắc được khoảng 1-2 con tướng tím mà thôi, nhưng mà về sau các bạn sẽ mắc hết. Ngoài ra khi mở rương vàng còn có những vật phẩm ngon khác, ví dụ như là cái sao vàng ở đây. Và mình đánh giá sao vàng trong game này, nếu các bạn úp nhiều tướng cam thì các bạn sẽ thấy là sao vàng cũng cực kỳ thiếu và cực kỳ cần thiết. Đa số thì các bạn sau khi các bạn úp một con tướng cam lên level 60 là thường các bạn sẽ bị cạn sao vàng, rất khó để các bạn có thể úp một lúc mà 2-3 con tướng cam lên. Và đặc biệt là mình thấy rất là nhiều người chơi, nhất là những bot mà ở thời gian đầu ấy, thậm chí họ còn phải nạp tiền cũng như là họ mua những cái sao vàng này cơ, tại vì lúc đấy thời gian đầu các bạn thiếu sao vàng rất là nhiều. Ngoài ra thì rương vàng cung cấp cho các bạn tài nguyên, chủ yếu là lúa và gỗ, đồng thời là cung cấp cho các bạn một lượng khá lớn tăng tốc. Một cái điều lưu ý đối với những bạn mà mới chơi game Rise of Kingdom đó là các bạn không nên dồn tượng cam cho những tướng mà các bạn có thể mở được ở trong rương vàng. Dù gì nữa thì các tướng trong rương vàng hiện tại rất ít tướng mà có thể được sử dụng ở về sau. Thứ hai là theo thời gian các bạn sẽ dần dần đạt đến cái việc là mắc những vị tướng này có thể là rất là lâu. Nếu các bạn mà dồn chọc vào cho những vị tướng cam này thì về sau, ví dụ sau khoảng một năm sau khi các bạn mắc cái vị tướng cam trong chìa vàng đi, các bạn sẽ dư ra rất là nhiều tượng và lúc đó các bạn sẽ cảm giác khá là hối hận. Mình đã thấy trong rất nhiều account của những bot họ có dư đến những tượng của cao cao đến cả 1.000 tượng, CM 1.000 tượng, rất là nhiều. Đơn giản bởi vì cao cao CM thì thường các bot họ sẽ mua gói ngày nên họ sẽ mắc rất là sớm. Còn đối với các bạn mà không mua gói ngày thì các bạn sẽ khá là vất vả để mắc cao cao cũng như là CM. Thì trong số 11 tướng cam ở trong rương vàng thì chúng ta sẽ có 3 vị tướng mà có thể sử dụng được ở trong game, tức là sẽ không bị lép vế so với các tướng ở các hệ thống khác, ví dụ như so các tướng ở vòng quay hoặc đưa thống đốc. Thứ nhất là chúng ta có cao cao, thì cao cao là một vị tướng kỵ binh đánh man rợ cũng như là cung cấp cho các bạn một cái bộ skill mà đơn mục tiêu rất là mạnh. Thì thời gian đầu cao cao và Minamoto là một cặp đôi cực kỳ mạnh ở trên open field, là giúp cho các bot gọi là bình định thiên hạ giai đoạn đầu đấy.
Nhưng mà về sau thì Cao Cao sẽ bắt đầu bị bớt các tượng đi một chút, nhưng Cao Cao vẫn được sử dụng để móc mỏ cũng như là cặp với các vị tướng mới. Vị tướng thứ hai theo chìa vàng mà cũng có thể sử dụng được về sau đó chính là Mộc Lan. Thì bên cạnh Cleopatra là một vị tướng búp, thì Mộc Lan là vị tướng búp thứ hai xuất hiện sau, nhưng Cleopatra thì chỉ được dùng để farm mỏ, còn Mộc Lan chúng ta có thể sử dụng trong rất nhiều chế độ như là Open Field, như là Sunset, như là Vương quốc vàng và trong cả OL nữa. Mộc Lan sẽ cung cấp cho các bạn là búp tấn công, tăng phòng thủ và tăng máu của quân đội. Đồng thời sẽ được tăng thêm tốc độ hành quân lên 25 giây trong 2 giây. Điều này khiến cho những cuộc đánh mà có Mộc Lan ấy, quân đội sẽ hành quân lên rất là nhanh. Mộc Lan cũng có thể giảm nộ của mục tiêu. Thì đây là một cái rất khó chịu, bởi vì trong game Rise of Kingdom thì cái lượng nộ trong game nó rất là quan trọng. Việc bạn ra skill chậm nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cục diện của trận đấu. Thì đối với Mộc Lan thì chúng ta có thể sử dụng mức skill là 5511 là đã ổn rồi, bởi vì ở skill thứ 3 của Mộc Lan là một skill tăng kinh nghiệm, nó không thật sự là có tác dụng trên Open Field, nếu mà không muốn nói là vô dụng hoàn toàn. Và skill thứ tư của Mộc Lan đó là tăng tấn công, và nếu đóng vai trò là phó chỉ huy, tức là chỉ huy phụ đấy, thì sử dụng kỹ năng sẽ khiến mục tiêu nhận thêm 10% sát thương từ tất cả các nguồn. Thì skill 4 này là một skill tạo ổn, nhưng mà cũng không đến cái mức là các bạn phải mắc, đơn giản bởi vì Mộc Lan đa số hiện tại người chơi đánh Mộc Lan sẽ sử dụng Constantine Mộc Lan thay cho Constantine Doan. Nhưng đặc điểm của Mộc Lan là lại không có búp tăng nộ, thì đây cũng là một cái thiếu sót. Ngoài ra thì chúng ta có CM Charlie mà theo, thì mình đã làm một clip về CM, các bạn có thể theo dõi ở cái dấu chấm than phía trên góc phải màn hình này. Và đây có lẽ cũng là vị tướng duy nhất mà mình nghĩ các bạn là nên cân nhắc dồn chọc vàng vào, bởi vì CM cực kỳ mạnh ở K1, K2, K3, và từ K4 trở đi nếu được kết hợp với những cặp tướng thích hợp thì CM vẫn cực kỳ hữu dụng. Còn lại các vị tướng khác ở trong rương vàng, ví dụ như là Julius Caesar, Frederick, Elcid và Mehmet, và một vị tướng Viking cũng mới ra đó là Ragnar. Tất cả những vị tướng này thì thường được chúng ta sử dụng ở KVK 1 là nhiều, từ KVK 2 trở đi thì rất ít người sử dụng. Đơn giản bởi vì gần như những vị tướng này trừ các boss ra thì các bạn sẽ rất là khó để mắc được sớm. Trong khi nếu như từ KVK chinh phạt trở đi các bạn mắc vị tướng này thì lúc đó nó lại hoàn toàn lép vế so với những vị tướng chinh phạt khác. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào mở 600 rương vàng thôi. Đầu tiên mình sẽ mở cái rương bạc miễn phí này trước. Bình thường không có gì. Mở rương miễn phí trang bị. Mảnh vẽ vuốt của lính gác rừng, một mảnh vẽ farm. Mình sẽ mở rương miễn phí. Tượng Herman. Mình sẽ mở 6 cái chìa dư ra, mình sẽ mở tròn là 600. Ngon luôn, 120 phút tăng tốc. John Ironside, vị tướng Viking. 3 tượng Cleopatra. Tiếp tục là 180 phút tăng tốc. Thực ra cái đường vàng này cung cấp cho những người chơi F2P rất là nhiều tăng tốc nhé. Sao vàng. Ok, tượng Boudica. Và có lẽ là các bạn có đặt câu hỏi là làm thế nào để có thể lấy được nhiều chìa vàng hơn. Hiện tại chìa vàng trong game các bạn chỉ cần chăm chỉ tham gia các event hàng tuần trong game, các bạn sẽ nhận được những cái chìa vàng miễn phí, và các bạn làm những nhiệm vụ hàng ngày trong game thì các bạn cũng sẽ nhận được chìa vàng. Ngoài ra thì nguồn cung cấp chìa vàng chính cho đa số người chơi đó là từ việc các bạn mở rương vàng ở trong liên minh, tức là khi mà liên minh của các bạn có người nạp rương vàng ấy, các bạn sẽ được. Chính vì vậy những ai mà ở trong những liên minh mà có nhiều cá voi họ nạp rương ấy, thì các bạn sẽ có tích được chìa vàng nhiều hơn. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể đánh pháo đài cũng rơi ra chìa khóa vàng, hoặc là các bạn mở rương quà liên minh ấy, khi mà đủ điểm ấy thì cũng có tỷ lệ nhận được rương vàng. Và để tích được cái số chìa vàng nhiều như thế này thì các bạn cũng phải nhịn khá là lâu. Việc mà các bạn mở nhiều chìa vàng thì tỷ lệ ra tướng ngon hơn ấy, thì mình nghĩ là hoàn toàn là cũng chưa biết, đúng không? Có lẽ chúng ta sẽ tìm hiểu ngay bây giờ thôi. Thì mình hy vọng là chúng ta có thể triệu hồi được đâu đấy khoảng 50 tượng CM nhỉ. Nào, mở thôi. 600 chìa khóa vàng. Mở tất cả để tiêu hao tiếp tục. Có. Wow. 190 tiếng tăng tốc. Ở đây chúng ta được thêm tiếp tục là 79 tiếng tăng tốc xây dựng.
và 76 và 77 tiếng tăng tốc nghiên cứu. Như vậy là tổng ở đây thì mình sẽ tính tổng số tăng tốc chúng ta nhận được là rơi vào tầm 190 cộng 150 đi, mình sẽ tính là tầm khoảng 340, rất là nhiều. 96 cái sao cam tượng những vị tướng lam rất là nhiều, tướng tím này, tướng tím thì nhiều lắm. Bây giờ bắt đầu lên tướng cam. 7 tượng Ragna, 14 tượng Mộc Lan, 10 tượng Mehmet, 28 tượng, vâng, cho rất nhiều tướng farm ạ. 28 tượng farm, 31 tượng Sơn Đế Úc, 18 tượng Cleopatra. Đây, CM, vị tướng mà tất cả mọi người chúng ta đều muốn. 16 tượng cao cao, 13 tượng. Như vậy là sau khi mình mở 600 chìa thì ở đây mình có được 36 tượng CM, 33 tượng cao cao và 34 tượng Mộc Lan. Như vậy chỉ số có vẻ là nó khá là tương đối đúng không? Tức là 600 chìa thì mở được mỗi loại khoảng 30 tượng. Ở đây thì có con Isida này thì mở được tận 68 tượng luôn, hơi bất công. Sơn Đê Ốc cũng mở được 61 tượng. Đấy, thì đấy là hai cái trường hợp là hai vị tướng này là mở ra nhiều nhất. Còn lại thì ba vị tướng mà chúng ta muốn nhất đó là Cao Cao, CM và Mộc Lan thì mở được khoảng 30 tượng. Thì mình hy vọng clip này thì mình có thể lan tỏa được cái sự mở rương vàng này đến cho tất cả mọi người. Và mình mong rằng các bạn có thể nhanh chóng đạt được cái mốc skill mong muốn của ba vị tướng là CM, Cao Cao và Mộc Lan. Và video của mình đến đây là kết thúc rồi, và hẹn gặp lại tất cả các bạn vào những clip sau.